Căn biệt thự hôm nay em giới thiệu tới anh chị có diện tích 132m², mặt tiền 8,5m. Biệt thự thuộc dự án HDI nằm ngay trên đường Võ Chí Công, trục đường kết nối trực tiếp Hà Nội với sân bay Nội Bài và các tỉnh phía Bắc. Đối diện phía bên kia đường là khu ngoại giao đoàn, với thiết kế 1 tầng hầm và 4 tầng nổi. Biệt thự đã có sẵn sổ đỏ, giao dịch nhanh, chủ nhà thiện chí bán. Quý anh chị quan tâm đến căn biệt thự này hoặc có nhu cầu tìm biệt thự thì liên hệ em ngay nhé.